lovely. Làm gì cũng giống mày. Lovely rất là thèm nằm mà nhìn ra một chút nữa mới ghê chứ. Rất là thèm nắng, leo lên đó nằm đưa cái mình ra ngoài nắng, kéo cái áo nó lên đi. Nó thích vậy đó. Trời, con ôm sao vậy? Cho gọn cái bánh xe nó nằm gọn đây nè, ôm sát đây nè, lố rồi. Lố. Thấy không? Trời, ta phải ôm đây nè, phải chạy thì sao mà cho xe nó nằm ngọt ngào, nó không có vướng bận gì ai hết á. Nó xuống dưới đây cái xíu cũng đâu có gì đâu. Nó phải vậy thôi chứ đâu sao được nữa. Nằm mà còn quay mặt ra đằng trước, giờ đằng trước nữa. Lovely. Mình phải tính hết. Không dám chạy nhanh, sợ chạy chậm dàng. Đó nhưng mà phải tính chứ. Sợ nàng dằn. Bo không có hết được cái đường đó. Đầu chưa? Mà nó nhức đầu chưa?